Kính thưa quý khách, hôm nay cửa hàng Trang Nguyễn về một cái Amly săn xui 5.000 lít pha nhả. Mọi người đều đồn qua nhả đánh không hay, nhưng mà thực ra qua nhả đánh cũng rất hay. Phao filler 5.000 lít thường ghép với lại loa filler, nhưng hôm nay săn xui 5.000 lít tớ ghép cho cái loa là 112 JBL rất là mới, hàng mới về đẹp, và thậm chí có thể tí ghép thử 4312 thì để khách hàng mọi người xem theo dõi. Mà về phía mình thì mình nghe nó rất là hay. Xin mời quý vị đón nghe. Xa nhau đã cách xa rồi, ta đã xa cách lâu rồi, thì thôi em nhé, dù thương yêu hay đau cũng thế thôi. Ngày xưa tình hay hờn dỗi nên người mỗi nơi xa rồi, vẫn vương từng phút giây êm đềm cùng người ơi. Kỷ niệm hai đứa anh xin em tìm lại quê. Từ khi vào lính rồi, lạnh xa cuộc vui ngày nào còn câu gian dối. Tôi mãi chưa quên lời ai nói yêu tôi rồi, mà lòng người thường hay thay đổi. Đời linh còn nghĩ gì, ước mơ làm chỉ một lần buồn chưa bối xóa. Quê cũ khi bao tình, tôi mến đêm trăng rằm, mộng ngày hiền hòa bên mái chai. Kính thưa quý vị, đấy, Amly săn xui là một dòng loa 5.000 lít, là một dòng loa nổi tiếng, đánh rất hay. Thậm chí nhiều người cứ nghĩ rằng nó đánh JBL không hay, và bản thân của tôi cũng biết ghép với lại loại loa JBL, nhưng hôm nay là ghép của nó thì nó đánh quá hay. Ngoài ra còn là gia đình còn rất nhiều Amly, nên là lúc mang 58A chiếc phí rất đẹp, mới về chưa khui hàng. Đấy, lúc man 3L100 và lúc man 309X. Đấy, còn bên này là lúc man 580 và lúc man N80V. Ban đầu khi đi 1650 GL Limited, một loạt Amly Marang 1250, hàng rất là chuẩn. Hôm nay thì qua cái mùa Covid rồi, cửa hàng bán lại, vậy là để ghép thử cho các quý vị nghe săn xui 5.000 lít nó hay đến mức nào. Thì thực ra rất là hay, mọi người không biết thì cứ đồn tay nhau chứ 5.000 lít bao nhả, tuy bao nhả giá rất thấp so với bao dính, nhưng mà nó đánh rất hay. Đấy, mọi người nghe rất là thích, nghe rất là từ khi vào lính rồi, lạnh xa cuộc vui ngày nào còn câu gian dối. Tôi mãi chưa. Đây tôi có thể ghép với này 4312 này, giờ tôi ghép sang 4312 nhé. Đấy, đây đang đánh 4312 này. Ước mơ làm chỉ một lần buồn chưa bối xóa. Quê cũ khi bao tình, tôi mến đêm trăng rằm, mộng ngày. Đây là 4312 ghép với 4312 thì nó chỉ cho cái này là 112, nó chỉ trên nhau năm một thằng đánh 10, một thằng đánh 7 đây. Người này cũng là một tiếng gió mưa nhì. Đấy, đang ghép 4312.
Thì loa về ngoài ra cửa hàng còn có là 100 century này, rồi là 100 trơn này. Đấy, cũng như nếu mà là 100 trơn và là 112 ghép với là Luckman 309X và là 100 Luckman là 100 thì rất là tuyệt vời. Đấy, thì ngoài ra còn cửa hàng còn nhiều cái loa karaoke đấy trong màn hình. Các quý vị biết là karaoke rất nhiều loa bô và loa Amni Jaguar 203N hàng xịn California. Nói chung là cửa hàng vừa về cũng rất là nhiều. Đấy, gần đây thì từ hôm Covid đến giờ cũng bán được 5-6 cặp rồi và mấy cái Amni. Thế thì quý vị có nhu cầu nào thì liên hệ với cửa hàng Trang Nguyễn 170 Lý Thái Xuyên, Ninh Đông, Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, cùng với lại số điện thoại 0332547796 0981842909 và liên hệ. Và quý vị có nhu cầu đến xem trực tiếp, nghe trực tiếp thì cứ liên hệ trước. Xin cảm ơn và kính chào quý khách.